trồng hai hang nữa không? Trồng theo hang gỗ. Rồi ba bên kia mắc cân cân xoài. Cân xoài về trước đi thế đó. Bớt trên chót đó này. Rồi kèo đá nữa mới biết. Em lấy cái dao róc giấy đấy này chứ. Dạ. Làm gì anh làm gì đó? Cắt bông. Trong đường đỏ. Gọi kia thân dây quả anh nhỉ? Chứ cái tản hắn cũng to hắn rồng á. Thân dây quả. Ai là con? Ai là con? Hả? Ai là con đó? Ai là con? Rồi cái đầu nóng này. Rồi anh. Này. Cái nhà con về không phải là vấn đề. Đừng có xuống nữa, ngủ con đâu. Ngủ con nhanh. Sam, đây ngủ đã. Rồi lấy kẹo cắt lại. Rồi ở trên xe chạy nóng lắm nè. Xe. Có kẹo muốn đưa kẹo. Đừng đá. Nha đi, còn có nọ hết. Ơi. Ngang anh nghiên cứu ra trong anh châm cơn gì đó? Anh châm cơn gì đó? Hả? Một cân nhà ăn.
Căn bản hắn có rể hay không? Thấy hắn té túa rồi đấy. Có chưa? Cho hắn cân nhàn đi.